in Korea, or World Buddhist Council in Taiwan. Like that, there are many other World Buddhists there. But in India, the late Buddha promoted Buddhism all over the world. There is no World Buddhist like that. Trước nhất tôi chia sẻ về sự thành lập của Phật giáo toàn cầu tại Ấn Độ với những như sau. Thế giới thì có nhiều tổ chức Phật giáo toàn cầu, chẳng hạn như tại Thái Lan có hội liên hiệp Phật giáo thế giới, rồi Nhật Bản có hội liên hiệp Phật giáo thế giới, Trung Quốc thì có diễn đàn Phật giáo thế giới, Triều Tiên thì có hội Phật giáo thế giới, Đài Loan thì có hội tam giác Phật giáo thế giới. Thì Ấn Độ là nơi khai sinh đạo Phật chưa có một cái tổ chức Phật giáo quốc tế nào. Từ đó là tôi đã sáng kiến tổ chức các hoạt động quốc tế. Các hoạt động quốc tế này thì vận động các vị tăng thống, các vị pháp chủ, các vị chủ tịch các hội Phật giáo trên thế giới cùng đồng thuận cái nghị quyết thông qua để ủng hộ cho Ấn Độ thành lập Liên minh Phật giáo toàn cầu. Và bằng cách này Liên minh Phật giáo toàn cầu đã có vào năm 2001 để phục vụ cho các tổ chức cao quý Phật giáo chúng ta an càng hạn chế. The aims of this IBC established in India mostly to preserve and promote and development of the heritage site of India, ancient heritage site, ruins, and many other Buddhist holy sites in India to promote and preserve the heritage site. Một trong những mục đích quan trọng của Liên minh Phật giáo toàn cầu là làm thế nào để kiến tạo ý thức bảo vệ các di sản văn hóa của Phật giáo ở tại Ấn Độ, đồng thời giữ gìn các di sản văn hóa này cho mục đích cao quý của con người. We have in India many Buddha teachings. The Samrat Ashoka the Great, after Buddha Aparinirbhana, he has established many stupas. And all the stupas here good Buddha teachings in that stupa. So after the excavation of Gautam India, we have taken out almost all the Buddha teachings which are in different states of India in the museum. Tại Ấn Độ chúng tôi có một vị vua rất quan trọng, đó là Đại đế Ashoka, Đại đế A Dục. Vào thế kỷ thứ 3 trước khi sau khi Đức Phật qua đời khoảng gần 300 năm, vị Đại đế này đã đi khắp các Phật tích và lên đạo tiên đó, thì ông có xây dựng các cái ngôi chùa, các cái trụ cột, các cái di tích để đánh dấu cái cuộc đời văn hóa của Phật. Và gần đây các tổ chức hỗ trợ để cho khai quật và nhận cái kết quả khai quật về hiệu quả khoa học đó, chưa được phát hiện ra rất nhiều các cái di sản văn hóa thế giới của Ấn Độ, rất nhiều các di sản mà có thế giới của Phật giáo cần được chúng ta giữ gìn bảo vệ một cách cẩn thận. Our Prime Minister Mr. Modi, as you know, wherever you go in the Buddhist countries, you also speak about the Buddhism. When in India, wherever you go for a public meeting, you speak about Buddhism. And he has taken a decision that all the religions which are like in the museum will be destroyed in it. Great Vihara temple, so that the people can come and worship and see. Như quý vị biết, thủ tướng của đất nước Ấn Độ chúng tôi là ngài Modi. Ông ấy là một người rất có thiện cảm với Phật giáo, một người đi theo Ấn Độ giáo. Có cái nơi nào ở nước ngoài ông ấy đến, ông ấy nhiều đề cập đến những cái giá trị cao quý của Phật, của Đức Phật. Ngay cả tại Ấn Độ, những cái hội nghị quốc gia, những cái tổ chức lớn, hội nghị Phật được mời đến để họ hiểu nói về những giá trị mà của Phật và là sự thương của dân tộc. Và đây là một điều rất không quý để giúp cho Phật giáo là người được thương. All these things are very, very authoritative and here in India. So, it was found in the stupa, in a big
strong walk. And within this strong walk, there is a control. And then again, slow, good walk. And Ashoka and remaining Ashoka Nimi, which only the Akamuni Department can read over. Because they listen and real with this issues, with this thing. We have put in this. So, they look down. They are very authentic and real with their saying. Trong lịch sử có học quá độ, nhất là vài năm gần đây đó, tại cái bang Gujarat, khi khai quật người ta phát hiện ra các viên sáo lệ thật của Đức Phật. Các viên sáo lệ thật này được đặt trong cáp đá dưới phần chữ Brahmi của triều đại của Ashoka. Khi mà ông chiêm bái đã ghi nhận các cái sáo lệ thật này, và ngày nay các sáo lệ thật đó được lưu giữ ở tôn thờ tại các vị bảo tàng quốc gia như là viện làng Bắc Nam, viện làng Gujarat, viện làng Liên, rất là có ý nghĩa cho tất cả các bạn chiêm bái. We have in Delhi National Museum. There we have a authentic religion. Today, most people take them to asking me, would it be possible to bring a Buddha relic to Vietnam anytime? I said we can try. I will request from the media. Allow us the IBC to get it to Vietnam so that Vietnam people can see and worship the Buddha's relic. Các sáo lệ thật của Đức Phật đó là nước bảo quán độ, và sáng hôm nay đó thì họ nhận từ có hỏi với tôi là có cách nào để thỉnh mượn các viên sáo lệ thật đó, thì thờ tại vì các bạn bước theo Delhi về Việt Nam đến chiêm bái, nhưng cho nên là rất có thể vì Liên minh Phật Toàn Cầu có mối quan hệ với những phụ đồ rất là mật thiết. Thứ nhất là Bộ trưởng Bộ Văn hóa là rất là thân với tôi, cho nên chỉ cần gỡ lời yêu cầu thì tôi thông qua đó sẽ làm những công việc ngoại giao để có thể triển lãm các sáo lệ thật của Đức Phật tại Việt Nam trong thời gian sắp tới. IBC, as I told you, is now is the biggest world body, Buddhist body. They have more than 320 organization members and also 39 countries. So we are going to extend this also. Venerable Technology was associated with the IBC from the beginning. Before its inception also, he has been attending our meetings and other things. So, IBC, now we hope to establish a big institution in Bodh Gaya, in Gujarat and other states also for this relics. Liên minh Phật giáo Toàn Cầu là tổ chức Phật giáo thế giới lớn nhất ở tại Ấn Độ và là một trong những tổ chức Phật giáo thế giới lớn nhất ở trên toàn cầu. Thì hiện nay đó, Liên minh Phật giáo Toàn Cầu có trên 400 các cái tổ chức thành viên và đến từ 39 quốc gia. Và với cái vai trò đó, thì tất cả chúng ta có cùng phối kết với nhau để góp phần phục vụ cho Phật giáo tại Ấn Độ và làm những công việc căn làm cho dân sinh. In IBC we have many different organizations. One is our involvement. You look after the involvement. She's sitting here, Barbara, and she is the secretary of the involvement. She's really in all Europe and Africa and everywhere. She's looking after them. So then, like that, we have many other organizations. Và do đó tôi tin rằng đó sự tham gia của giáo hội Phật giáo trên thế giới, đặc biệt nhất là Phật giáo Việt Nam trong cái tổ chức Liên minh Phật giáo Toàn Cầu sẽ làm cho chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn và có tiếng nói thống nhất, có trí tuệ tập thể để phụng sự cho dân sinh. I don't want to take much of your time. I request most venerable Sangha order, pray and bless us to the success of this IBC in future. Tôi không muốn làm mất thời giờ thêm của quý vị vì ngày hôm nay là lễ hội ăn chay. Tôi chỉ muốn cầu nguyện lãnh đạo tinh thần Phật giáo của Việt Nam cùng với lãnh đạo của Liên minh Phật Toàn Cầu cùng nỗ lực chung để mang lại những giá trị cao quý cho cuộc đời. Bhavatu sarva mangalam rakhantu sarva devata sarva vidanu bhavene satadamma bhavene sarva sangha bhavene sada sarva bhavatu akasatra chamumarna
punyam karma anumodita niranrakan sasana akasatra kumata dewa naga mayutika punyam karma anumodita niranrakan sasana akasatra kumata dewa naga mayutika punyam karma anumodita niranrakan kumata. Hòa thượng Lama Lobzang vừa là một bài kinh chúc phúc cho tất cả công đức tăng ni Phật tử chúng ta trên một tổ tay thật là lớn, thật dòng dã. Toàn thể hội chúng ta quan hỷ tán thán cái nhân duyên mà Hòa thượng Tổng thư ký Phật giáo Liên Minh đến với chúng ta. Và trong cái duyên lành này thì có nữ giáo sư người Đức cũng đến cái hội thảo quốc tế Việt Nam, cho nên đến thăm cái chư tăng ni với Phật tử trong cái dịp mà chúng ta có lễ hội ẩm thực xanh. Và giáo sư đây lại chuyên đề về môi trường thế giới, cho nên là giáo sư cũng sẽ có đôi lời tóm tắt để chào mừng chúng ta, và chúng ta quan hệ với cái quan điểm mà giáo sư trình bày về môi trường tóm tắt cho chúng ta. Xin chúng ta quan hệ với giáo sư một tràng pháo tay. Xin danh cao chào của ta thật lớn khi Hòa thượng Lama Lobzang Tổng thư ký Liên minh PG Toàn Cầu danh tặng tượng Phật cho Hòa thượng Thích Giác Toàn, Phó Chủ tịch Giáo hội Phật giáo Việt Nam, và sau đó là cái khăn trắng biểu tượng của sự an lành theo phong cách của Phật giáo Tây Tạng và của Ấn Độ. This one is very efficient. It is printed here only. Ashtamangal symbol is very efficient and very holy. Và cái tấm chúc phúc này rất là đặc biệt, chứ không nói là thiêng liêng, vì đã được sự gia trì và cầu nguyện rất là nhiều của cộng đồng Phật giáo Ấn Độ. Huy hiệu của thầy Pháp Thác Sĩ, huy hiệu của Tổ sư Ánh Đèn Chân Lý đến với đại đạo Hòa thượng. Chúng ta quan niệm rồi. Kính bạch chư tôn đức, kính thưa các bạn hữu Phật tử Việt Nam
tôi rất là vinh dự có mặt ở trong cái lễ hội ăn chay được diễn ra tại Pháp viện Minh Văn chiều hôm nay. But I would like to ask you to look at me not as a strange white lady from Germany, but to look at me as a fellow Buddhist who is doing her very best to follow the teachings of the Buddha, like you do. Trước khi phát biểu thì tôi có một cái đề nghị nhỏ là xin chư tôn đức và các quý Phật tử đừng xem tôi là một bà Tây ở đây nói chuyện với cái là một diễn giả, mà hãy xem tôi là một Phật tử tôn thành trình bày đến chư tôn đức và các Phật tử những điều mà tất cả chúng ta cùng quan tâm. It's very lucky to be here with you on Vegetarian Awareness Day. Because as I just said, I come from Germany. And as a child, I grew up on a very heavy meat diet, as everybody does in Germany. I grew up on sausages and ham and beef and pork and what have you. And at some point, I started thinking about what I put in my mouth. And I also worked as a biologist, where I was responsible for caring for a number of wolves and foxes that were part of a study of animal behavior. And I was responsible for caring for them, so twice a week I would travel on Wednesdays to a chicken farm to collect scraps and chicken heads after the slaughter from there. And on Fridays for 5 years I traveled to an abattoir to collect scraps of meat to feed the wolves and the foxes in our study. Tôi đến từ nước Đức và ngày hôm nay tôi rất là quan hệ có mặt trong cái lễ hội ăn chay của các quý vị, vì được sinh ra lớn lên trong cái nền giáo dục của Đức ở tại một nước Đức với nhiều cái hoàn cảnh rất là khác nhau. Tôi đã đi đến cái bộ môn sinh vật học để nghiên cứu về đời sống của các loài trùng vật. 5-6 năm trong lĩnh vực đó tôi nghiên cứu, tôi phát hiện ra sự sống của các loài rất là quý báu, và từ cái nghiên cứu này dần bước tôi đi đến với đạo Phật. So I saw with my very own eyes what goes on and where the meat on our plate and in our stomachs comes from. And I decided that I no longer wanted to have any part of it, because peace of mind is more important than a few moments of enjoying a particular taste. If you know the suffering that is involved in the animals that you eat, that they have been deprived of everything that would make them comfortable, you would all be embracing a life as a vegetarian. Tôi xin nói những điều chúng ta đều đã biết đó. Khi ăn uống thì chúng ta có nhiều sự lựa chọn, ăn mặn và ăn chay. Khi chúng ta chọn cái thực phẩm ăn mặn thì chúng ta phải biết rất rõ là sự tiêu thụ đó dẫn đến cái chết, cái khổ đau của rất nhiều các chủng loại động vật. Vì đó Phật giáo và ăn chay để kêu gọi chúng ta là phát triển tâm từ. Vì đó sự lựa chọn này theo tôi đó là một lựa chọn rất là khôn ngoan đúng đắn. Somebody once said, and I forget who it was, that if slaughterhouses had glass walls, everyone would be a vegetarian. Trở thành là người ăn chay là một cái quyết định có ý nghĩa đến với cuộc đời của chúng ta. So I always think that if a German meat and sausage eater like myself can make the transition to a vegan Buddhist, then there is hope for everyone. Trở thành một Phật tử và chọn lựa con đường ăn chay đó có ý nghĩa rất là tốt. So not only is it better for peace and love of mind and makes you feel cleaner, it's good for your health, and you may be surprised to hear it's also good for the environment. The UN in 2010 established that the keeping of animals for meat production, chickens, cows, pork and so on, 17 million
animals are killed every year, produce about 20% of the greenhouse gases that cause global warming. Vấn đề ăn chay đó có ý nghĩa đối với việc bảo vệ môi trường của chúng ta, nhất là trong bối cảnh sự hỗn loạn toàn cầu đang diễn ra. Với những cái nghiên cứu năm 2006 bây giờ chúng ta thấy đó là việc mà ăn mặn và sản xuất thực phẩm mặn đó, nó tạo ra ít nhất là 20% cái hưởng nhà kính, dĩ nhiên nó dẫn đến nhiều cái hậu quả nghiêm trọng đối với môi trường và sức khỏe của con người. And speaking about the environment, there is another environmental issue that is not strictly to do with vegetarianism, but that also has to do with ingesting animal parts. Và dĩ nhiên nó không chỉ đơn giản ăn chay vì sức khỏe, mà ăn chay còn bảo vệ môi trường, cho nên tất cả chúng ta hãy nghĩ đến việc đó. So I don't know if you're aware that Vietnam is the biggest market for rhino horn in the world, and all 5 species of rhinos that there are left have gone down from 500,000 to just about 27,000 today as a result of consumption. Bên cạnh việc ăn chay đó như là một sự lựa chọn tốt, thì tôi xin cảnh báo với tất cả chúng ta đó là Việt Nam đó là một cái thị trường tiêu thụ các loại sừng tê giác lớn nhất trên thế giới. Chúng ta thấy là vào thế kỷ thứ 19 đó, trên thế giới này có khoảng 500.000 con tê giác, nhưng mà bây giờ chỉ còn có khoảng 29.000 con thôi. There is a bloody trail that should concern us Buddhists from the animal that is slaughtered and has its horn cut off while it is still alive, to the population that is affected, to the species that is going extinct, and to the people who are killed in their thousands, who wish to guard the animals against poachers, the poachers that are killed. Và rất nhiều chủng loại động vật nó đang bị diệt chủng như một mối đe dọa cho sự tiêu thụ của con người. Và trong 5 chủng loại tê giác đó thì gần như nó đang bị đe dọa, dần dần có thể bị dẫn đến sự tiêu chủng nếu chúng ta không nỗ lực để cứu giúp chúng. Apart from that, it is also illegal. Và dĩ nhiên chúng ta nên biết là tiêu thụ cũng như là buôn bán tê giác đó là phạm pháp. So while we're sitting here, there are thousands of people in Africa who are at their wits' end about how to protect rhinos if the demand keeps going. Những người bạn của tôi ở châu Phi đó biết tôi đến Việt Nam đó, thì họ đang nhắn gửi đến một cái lời nguyện ước, đó là mong người Việt Nam dừng sự tiêu thụ cái sừng tê giác. Việt Nam là thị trường lớn nhất về lĩnh vực này. Who have asked me to communicate to you their cry and their rhinos' cry for help, to stop the slaughter and help them save their rhinos by making a commitment to stop using this medicine, which does nothing more than an aspirin and for which there are easy herbal alternatives. Và sự giúp đỡ của người Việt Nam trong việc ngừng tiêu thụ sừng tê giác là sẽ giúp đỡ cho cái nguồn sống tê giác đó, ở tại châu Phi là tiếp tục được tồn tại, mà không á thì sau một thời gian ngắn chúng sẽ bị diệt chủng toàn bộ trên hành tinh chúng ta. So, if you please take this message as Buddhists with you to protect the rhinos, mothers, our sisters and brothers, their children and their husbands, and for the people of Africa, to show them that Buddhists mean business and can turn compassion into action. Thank you. Và tôi chỉ có một điều cầu mong đó là tất cả các vị tôn đức, các vị Phật tử đó hãy bảo vệ sự sống của các loài động vật, và cứ xem chúng ta như là cha mẹ của chúng, để cho sự sống này nó được bảo tồn trên hành tinh. Chân thành cảm ơn sự lắng nghe của tất cả các quý vị. Và ấy nói thời gian dài, chúng tôi chỉ nói có các ý thôi, chứ không có dịch sát từng câu từng chữ. Chân thành cảm ơn Hòa thượng Lama Lobzang, Tổng thư ký Liên minh Phật giáo Toàn Cầu, đã đến chia sẻ với chúng ta nhân cái ngày lễ hội ăn chay diễn ra tại các trường Đa Khoan. Và cảm ơn tiến sĩ Baba Mars đã dành ít phút quan trọng để nói về ý nghĩa ăn chay cũng như là ý nghĩa của việc dừng tiêu thụ sừng tê giác.